Mến chào quý cô dì, chú bác, anh chị em và các bạn đang xem trên kênh YouTube của Thúy Oanh, cũng như chân thành cảm ơn đã ủng hộ kênh ạ. Hôm nay chúng ta sẽ cắt một mẫu áo dành cho tuổi trung niên, rẻ đô trước xếp ly xẻ v bèo cổ như trên theo yêu cầu ạ. Và trong quá trình làm video vẫn còn nhiều điều sơ sót, mong cô dì, chú bác, anh chị em và các bạn thông cảm và góp ý giúp giờ mời mọi người làm cùng mình. Dạ, hôm nay một lần nữa rất vui được gặp lại cô dì, chú bác, anh chị em và các bạn quay lại kênh YouTube của Thúy Oanh. Hôm nay chúng ta sẽ cắt một mẫu áo rẻ đô dành cho tuổi trung niên như trên ạ. Giờ mời cô dì, chú bác, anh chị em và các bạn cùng mình làm nha. Vải chúng ta gập đôi lại như thế này ạ. Và đây là 2 biên vải nha. Giờ chúng ta gạch một đường trên đầu vải để lấy tâm điểm thẳng ạ. Và sau đó từ biên vải bạn vào cho mình là 8 phân nha. Chúng ta gạch thẳng nối đường 8 phân này lại ạ. Và từ đường 8 phân này bạn ra lại cho mình là 1,5 phân để lấy đường đinh nút nha. Tiếp đó chúng ta tính vào cổ cơ bản là 5,5 phân. Và chúng ta tính rộng vai bằng vai chia đôi, vai 36 18. Chúng ta xuống vai 4 phân. Và chúng ta tính hạ nách bằng vòng ngực chia tư, vòng ngực 84 chia tư bằng 21. Và chúng ta tính hạ đầu ngực 25, hạ eo 38, dài áo 60, cộng lai 3 phân là 63. Và chúng ta gạch đây là lai ạ. Và đây là hạ eo, hạ đầu ngực, hạ nách. Và đây là vai ạ. Và tiếp đó chúng ta tính dàn ngực bằng vòng ngực chia tư cộng 2 phân khử động. Vòng ngực 1 chia tư được 21 cộng 2 phân khử động là 23. Và chúng ta tính dàn eo bằng vòng eo chia tư cộng 3 phân khử động. Vòng eo 70 chia tư được 17 rưỡi cộng 3 phân khử động là 20 rưỡi. Và chúng ta tính thùng áo bằng vòng mông chia tư cộng 2 phân rưỡi khử động. Vòng mông 86 chia tư được 21 rưỡi cộng 2 phân rưỡi là 24. Ở đây ạ. Và chúng ta vẽ sườn nha. Sau đó chúng ta sa vạt lai lên là 2 phân. Bạn sa vạt lai lên 2/3 của lai nha. Và đây là vai. Từ vai chúng ta vào 2 phân để chúng ta vẽ lấy độ cong nách ạ. Điểm này chúng ta chia ra lấy 1/3 để cong nách. Sau đó chúng ta từ điểm vai chúng ta vẽ cong nhẹ xuống chỗ 1/3 này. Và từ 1/3 này bạn vẽ cong nhẹ xuống cho mình nha. Đây. Và tiếp đó chúng ta tính vòng cổ bằng vòng cổ chia 5 cộng 2 phân. Vòng cổ 35 chia 5 được 7 phân cộng 2 phân là chúng ta vào cổ 9 phân. Sau đó chúng ta xuống cổ bằng vào cổ cộng thêm 1 phân là 10 phân nha. Và hai điểm này từ điểm vào cổ đến điểm xuống cổ bạn nối lại như thế này. Và bạn vẽ bung cổ ra. Bạn bung hai điểm này ra cho mình là 2 phân nha. Và bây giờ chúng ta rã đô thì từ
có hai cách rẽ đô. Một là cách rẽ đô từ ngay điểm đầu ngực này. Tại sao? Áo này là áo suông mà mình vẫn lấy điểm hạ đầu ngực. Bởi vì mình muốn chia sẻ với các bạn là hai cách rẽ đô để mà chuẩn ạ. Một cách thứ nhất là bạn thước từ hạ đầu ngực này rồi lên 6 đến 7 phân là bạn lấy điểm rẽ đô nha. Và cách thứ hai là bạn để cái thước từ đầu vải này bạn xuống 18 đến 19 phân là để mình rẽ đô nha. Đó là hai cách để mình rẽ đô mình chia sẻ với các bạn ạ. Thì đây là mình lấy từ đầu ngực lên là 7 phân nè. Đây. Và mình gạch ra đây. Thì được coi điểm này là 18 phân. Đây mình xuống là 18 phân nè. Đây, từ điểm 1/3 vai này thì bạn đánh cong nhẹ xuống nha. Đây à. Đánh cong nhẹ xuống ngay chỗ điểm rẽ đô này. Đây ạ. Rồi, đây là phần rẽ đô. Còn cái điểm này là để chúng ta xếp ly ạ. Chúng ta có hai cái ly ở trong thân áo ạ. Bây giờ chúng ta cắt nha. Đây, chúng ta vừa cắt xong thân trước, bây giờ chúng ta cắt thân sau ạ. Giờ mời cô dì chú bác anh chị em và các bạn cùng mình tiếp tục được cắt thân sau áo ạ. Thân sau bạn gặp đôi vải như thế này ạ. Và đây là sống vải nha. Sau đó bạn lấy thân trước rập lên thân sau. Thì từ điểm vào 8 phân này bạn để thẳng với lại sống vải thân sau giúp mình nha. Và sau đó từ vai thân trước chúng ta lấy lên 2 phân để chùm vai thân sau ạ. Và tiếp đó chúng ta vào cổ thân sau bằng vào cổ thân trước cộng thêm nửa phân là 9,5 phân ạ. Chúng ta vai thân sau bằng vai chia đôi cộng nửa phân là 18,5 ạ. Chúng ta sang lại đường hạ nách, hạ eo. Và đây là lai ạ. Và lai trong này thì các bạn lên cho mình là 1 phân nha. Đây ạ. Và sau đó muốn vẽ nhanh thì các bạn sang lại của dàn áo thân trước giúp mình ạ. Chúng ta lấy thân trước ra nhé. Và đây là lai ạ. Eo, hạ nách. Và đây là dàn áo của thân trước. Thì chúng ta tính dàn áo thân sau so với dàn áo thân trước giảm lại 1 phân đều ạ. Chúng ta vẽ sườn nha. Và sau đó từ sườn bạn vào cho mình là 5 phân để lấy cong nách thân sau. Và từ điểm vai chúng ta vẽ thẳng xuống như thế này. Và đoạn này chúng ta chia ra lấy 1/3 để đánh cong nách ạ. Điểm này bạn vẽ cong nách lại giúp mình nha. Và tiếp đó chúng ta xuống cổ cho thân sau là 4 phân. Từ điểm 4 phân xuống cổ này cho đến điểm vào cổ chúng ta gạch như thế này ạ. Và tiếp đó chúng ta vẽ cong cổ nhẹ. Bạn bung ra 1/2 cho mình nha. Và đây là xong thân sau. Bây giờ chúng ta cắt ạ. Rồi đây ạ, đây là thân sau. Và đây là thân trước. Chúng ta để thân sau qua một bên nha. Bây giờ chúng ta rẽ đô thân trước à. Điểm này bạn vẽ thẳng ra cho mình như thế này ạ. Và áo này ở trên cổ có xẻ V nha. Thì từ cái điểm mà vào đường đính nút nè, đây là đường đính nút ạ. Từ điểm vào đính nút thì bạn để xẻ V xuống như thế này. Đây nè, xuống thẳng xuống ngay chỗ cái độ rẽ này giúp mình nha. Đây.
Giờ chúng ta cắt rẽ V nha. Thì từ điểm ở đoạn khoảng này là đây là điểm 6 phân nè. Thì 6 phân này bạn chia ra đều ra là hai cái ly của đoạn này. Thì từ điểm ngoài này bạn vào cho mình là 9 phân rưỡi. Đây ạ, 9 phân rưỡi này. Sau đó bạn mở một ly ra là 3 phân. Và từ cái đoạn cách cái ly thứ hai là 3 phân. Và tiếp đó bạn mở tiếp là 3 phân của một ly thứ hai. Đây ạ. Có nghĩa là khoảng cách với nhau là 3 phân. Và sau đó 3 phân này thì bây giờ bạn xếp lại nè, bạn xếp ngược ra ngoài đinh nha. Thì đây, từ cái điểm này nè, đó, thì bạn xếp ngược lại như thế này. Đây là một ly. Đây ạ. Từ cái điểm này bạn xếp lại ly thứ hai. Đây. Ly thứ hai. Rồi đây ạ, mình xếp lại 2 ly. Mình không tính đường này nữa nha. Bắt đầu bây giờ mình tính từ ngoài đường này, đường đến nút là rẽ ra ngoài đường này nha. Đó. Thì cái điểm này bạn xếp xong, bạn để lên cổ từ trùng chưa? Đây ạ. Bạn xếp xong là trùng. Đây là 2 ly. 2 ly nổi nha. Đó. Và sau đó tạm thời mình dán lại nha. Mình mới vừa dán cái rô lại. Thì bây giờ đường đến nút là đường này nha. Bạn lưu ý, chúng ta vẽ thẳng xuống đường đến nút là đường này ạ. Đây. Và tiếp đây ạ, mình mới vừa cắt miếng nẹp. Thì miếng nẹp này, đây, bạn để miếng nẹp ở dưới như thế này. Và sau đó bạn may cho mình một đường. Sau đó bạn lọt ra đường như thế này. Thì bạn lọt ra thì bạn bẻ cái mí may á, nằm qua bên đường của thân áo này. Bạn dằn một đường để cho nó nằm êm vô trong thân áo. Và tiếp đó chúng ta lộn ngược lại như thế này. Đây ạ. Thì miếng nẹp này nó như thế này. Sau đó bạn ủi vào một mí. Thì miếng nẹp bạn cắt khoảng 4 phân nha. Tại vì cái đinh là 3 phân. Và cộng thêm đường may ủi mí vô nữa là 4 phân ạ. Đây. Và đây ạ, bạn ủi mí vô như thế này. Và phần trên cổ thì có cái bèo. Thì bạn muốn bèo thì bạn làm, còn không thì bạn viền không thôi, khỏi bèo cũng được nha. Cũng tùy phụ thuộc vào sở thích ạ. Phần trên cổ thì có cái miếng bèo. Bạn cắt cái vải miếng bèo là khoảng 4 phân thì bạn cuốn biên. 3 hoặc 4 phân thì phụ thuộc vào sở thích. Miếng bèo đầu tiên thì nằm ở trên cổ. Và cái đầu bèo thì bạn để ở dưới cái phần trong cái miếng mí này, trong cái miếng đinh này nha. Đây là miếng bèo đầu tiên là như thế này ạ. Và sau đó miếng bèo thứ hai đó, thì bạn cũng nhúng lại và bạn để lên như thế này. Cũng mí bèo là bạn để ở dưới cái đường đinh đó, bạn cũng để lên như thế này. Và bạn trước tiên là bạn may đường đinh này trước, cái đường ngoài này trước. Sau đó bạn may đường bèo. Rồi tiếp đó bạn mới may dằn một cái đường chỉ ở trên cái đường đinh này để cho nó dính lại ạ. Dính luôn cả cái chân bèo này luôn. Và sau đó tiếp tục bạn mới viền cổ nha. Còn viền cổ là bạn cắt bằng vải xéo nha. Đây là xong phần cổ. Bây giờ chúng ta cắt tay ạ. Và giờ tiếp tục mời cô dì chú bác anh chị em và các bạn cùng mình cắt tay áo nha. Vải cắt tay áo gập đôi lại như thế này ạ. Chúng ta gạch một đường thẳng ở dưới lai tay nha. Và sau đó chúng ta tính lai tay lên là 2 phân, bởi vì lai này là lai cuộn, và 1 phân ạ. Và chúng ta tính dài tay. Dài tay thì phụ thuộc vào các bạn thích dài tay bao nhiêu thì mình lấy bấy nhiêu nha. Này dài tay của mình lấy là 22. Và chúng ta tính độ sâu của nách tay là bằng hạ nách trong thân áo chia đôi cộng 4 phân. Hạ nách trong thân áo hồi nãy là 21, chia đôi là 10 phân rưỡi, cộng 4 phân là 14 phân rưỡi ở đây ạ. Và chúng ta tính rộng tay.
bằng hạ nách trong thân áo trừ lại 1 phân là 20 ở đây ạ. Và sau đó chúng ta tính cửa tay bằng rộng tay cộng thêm 3 phân là 23. Bạn mở độ xiên ra như thế này nha. Đây là điểm tay dài tay chuẩn, và chúng ta tay này thì có cái phần ở trên là nhún, cho nên từ cái điểm dài tay này bạn lấy thêm lên cho mình là 3 phân để lấy độ nhún ạ. Và sau đó từ điểm này bạn ra cho mình là 4 phân. Tiếp đó đoạn 4 phân này bạn để thước thẳng xuống ngay đoạn hạ sâu của nách tay, bạn vẽ lên như thế này. Và đoạn này bạn chia ra làm 3 phần giúp mình nha. Và điểm này bạn bung ra cho mình là 2,5 phân. Từ điểm này bạn vẽ hớp vô nhẹ vô, và 1/3 này thì bạn bung nhẹ lên đây ạ, đến 2,5 phân. Sau đó bạn bung lên đến đoạn lên đến đoạn 4 phân này. Tại sao chúng ta ra 4 phân là bởi vì chúng ta nhún lại nè. Đây là tay nhún nha, tay phòng nhún ở trên ạ. Và lai tay chúng ta sẽ vạt lai lên là 1,5 phân nha, là bởi vì lai này là lai rộng ạ. Xong rồi bây giờ chúng ta cắt tay ạ. Đây ạ, đây là tay và đây là tim tay nha. Chúng ta giảm nách thân trước nè, thì từ tim tay này bạn giảm mo ngay cái đoạn bung này cho mình là từ 7 đến 8 ly nha. Đây là nách thân trước. Bạn nhún thì bạn may 2 đường chỉ từ cái đoạn bung này nè, bạn may lại, sau đó bạn may chỉ thưa nha, 2 đường chỉ, sau đó bạn lật qua bên trái nè, bạn nắm 2 cái đầu chỉ á, bạn rút lại để cho nó có cái độ bung bên phải. Bạn rút là bạn rút chỉ bên trái để độ bung bên phải nó bung lên nó mới đẹp cái tay nha. Đó. Đây là đinh áo, thì các bạn lưu ý cắt đinh áo các bạn ép một miếng keo mùn cho mình nha, để cho nó giữ được cái đinh cho nó đẹp ạ. Sau đó bạn may xong bạn chia nút. Bạn nhớ khi bạn chia nút là bạn chia cho mình, bạn chia nút là ngay chỗ cái điểm rẽ nè, là 1 hạt nè, là 1 hạt nút nè. Sau đó từ ngay cái điểm mà ngang ngực nè, hạ đầu ngực á, thì ngay 1 nút nè. Tại vì hạ đầu ngực khi bạn mặc vô là nó còn cái độ căng, nó không bị hở đầu ngực nha. Mặc dù áo rộng đi chăng nữa thì nếu bạn chia nút mà không ngay chỗ cái điểm hạ đầu ngực thì nó sẽ dễ bị hở đầu ngực ạ. Đây ạ. Rồi ạ, mình vừa hoàn thành xong mẫu áo như trên. Hy vọng cô dì chú bác anh chị em và các bạn yêu mến kênh của mình xin tặng cho mình một like và một đăng ký kênh. Cũng đồng thời nhờ cô dì chú bác anh chị em và các bạn chia sẻ kênh giúp mình ạ. Đó là cũng một cái động lực cho mình để mình tiếp tục làm video ạ. Và chúc cô dì chú bác anh chị em và các bạn thật nhiều sức khỏe, hạnh phúc, thành công trong cuộc sống. Hẹn gặp lại video mới ạ.